đầu kết bạn trong năm giao hoa nở một bông ông ta hòa đôi năm mong quanh quẹ gái ấy trai cha mẹ sinh ra ông bà bàn lại tinh hoa đặt nghỉ con gái quý tên là Thục Nương. Xin đà Phật đầu xuân năm mới trời xe loạn giá ngự ban tài phúc lập cho người trần gian đi một về 10 đi tươi về tốt tấm lệnh sâu về trang nhà hiền lên quân mặt tóc mây xanh mặt hồng môi hồng xa má phân lưng hồng anh hòa phát tiết đẹp lòng mẹ trắng. Một biết ai văn chương nghi phú đúng toàn thầy thầy yêu bạn nên bao người hỡi khen đăng 13 tuổi làm sân lương bất nhân khổ đau đói gian thành đầu số thiên tình định cho giặc đông lưu mô xào cha kéo quân sang cướp của giết người gây bao tội ác đầy trời thái thú Tô Định chính người chủ mưu bắt dân mò ngọc trai đáy biển lên rừng tìm vật thu công dân ngọc là voi tê giác nhiều phóng dần đưa nắng cánh bắc có lẽ đâu con cúi đầu chịu được trả thù nhà con báo phục thù cha con ra đi bốn thiên là nhà ý bê cơ bát ngàn bờ xa Tô Định thật tâm có chân miền ngàn thu tiết ngắm nhìn xa tóc con trời nam xây dựng đô đô đùng tiếng trống mê linh phất cờ khởi nghĩa ghi danh hàng đầu có bình thư đọc suốt canh thầu ý đồng suốt canh thơ ngày ngày luyện tập dáng dỗ ba phương người
cung thiên sáng tỏ chung ý Chúa bắt nàn hiên ngang đứng giữa đôi mắt hơi sáng tỏ hào quang, trầu thương dân lệ nhỏ đôi hàng, nước non chất nặng giáng xuân chưa đến ý đêm thanh vắng thanh ba lạnh lẽo, giọt mưa rơi nặng chiếu ngàn cân, kiếm chèo thuyền sông ruồi đêm lung, mình về lá đa lưng, tiền lao của thử mắt trông to thường, quan hò quan ơi quan hò quan, quan hò quan, quan hò quan ơi Sài Loan thanh giá. Trấn thủ Nghệ An ông Hoàng Mười, chân cảnh Nghệ An về huyện Thiên Bản làm quan đất phủ xây. Quỳnh tiên mà nghe tin ông Mười tới tiên duyên tránh lòng vân tiên mượn cánh chim mà hồng nghỉ. Vân tiên mượn cánh chim hồng, xin ông Mười soi tỏ, xin ông Mười soi tỏ tất lòng gió săn dịp cầu cầu đem bắc sông ngân dịp cầu cầu đem bắc sông ngân cầu ô đem bắc sông ngân ngồi trong cung quảng hoàng, ngồi trong cung quảng đêm xuân mơ màng kìa bóng trăng soi tỏ canh sương kìa bóng trăng soi tỏ canh sương nghỉ.
lấy xịt bước manh đưa đường hoàng tử lộ trình từ trong xứ Nghệ Hoàng về Châu Sơn, tề tay tiên rót chén rượu đào. Dâng nhất tuần sơ, nhất tuần sơ dâng lên bệ ngọc các o dâng mời là mời rước đức hoàng mời rơi, ô rơi rước đức hoàng mời rơi. Tề tay tiên rót chén rượu đào, nhị tuần dâng lên điện ngọc để các ho dâng vào là vào, dâng vào rước quan hoàng mười rơi, các ngõ dâng vào rước quan hoàng mười rơi. Nhị đàm tam đôi nhất tuần sơ, nhị tuần ông hiền can rồi, tam đôi dâng lên bệ ngọc các ho nâng mời là mời rước ông hoàng rơi, các ho nâng mời là mời rước đức hoàng mời tiệc nghỉ vui hôm nay chúng con đón rước ông Mười. Ông Mười về chứng đền chứng phủ hoàng chứng tâm thôn Đại Phú ấy, xã Châu Sơn huyện Quỳnh Phụ để chúng con lòng thuyền vâng đầu bến sông Lam, hoàng đón các Phật tử đi lễ mẫu chùa Hướng, mà dù cho trăm đến ngàn nghề thương vì tình vì ông Mười phải vẫn vương có chân. Nghe tiếng chuông vang con thấy bóng quan hoàng loan ra nơi cung vàng, mặc áo choàng cầm theo hoa, tay tiên viết câu thơ thần cầm quảng nga bước chân ra. Ngày ngày bên lầu các nàng tiên nữ thiết tha yêu kiều đàn dâng lên khúc ngâm cung, dòng ca liễu lô bánh trầm để lòng hoàng xin bao mừng vui. Khi xa chốn nhân gian rồi mà lòng còn luyến lưu đầy vơi. Hôm nay vui quá đi thôi, hát ca từng từng buồn nơi đêm tiếng cảnh đẹp hoa tươi, mây trời cùng trôi cơn quan hoa về ánh mây vàng thượng thiên sẽ ấm mây vàng tươi còn xích
được giúp ông hoàng người về tế thủy nghề nhang thơm dãi tấm lòng thành thịnh mời cô bé ngàn xanh cô dáng đồng. Tối ngày cô thì cô sẽ làm sáng người đồn náo nức tưng bơ rủ nhau bay ở rừng ngõ suy ngang trước đền rừng cấm trông sang ý Di Đà Phật. Đầu xuân năm mới cô sẽ làm giá nghệ ban tài phúc lộc cho thôn Đại Phú, xã Châu Sơn, huyện Quỳnh Phụ cho đại lễ khánh thành nhà thờ tổ chùa Phú Long thập phần viên mãn tấu lệ cô. Xin được con lại cô. Non xanh nước bạc rừng vàng ngàn suối reo tình non thác đô lưng đèo lính lo tiếng man tiếng mèo ca vang ai ơi có biết cô nàng cô đi chạy hồi sớm sáng cô mới về. Ngàn xanh bướm liệt Huế cười Di Đà Phật. Tấu lệ cô đón gió đi mây đi 1 về 10 đi quê về tốc độ cho trần gian bách tiền dài lão đập tài như hoa. Tấu lệ cô sẽ mái tóc thề khi lên mặt đường có lúc cô về miền xuôi cánh xanh bướm lượn hoa tươi ngồi trên đỉnh núi có vượt người hàng nga nghe lời đồng cân cô thương nay nghe lời đồng cân cô thương. Xuân sang tình mong chúc mong rằng tình hành mang chúc mong sang mang mai mang nước cơm làm trà ngàn có khi sự nan đi mùa nào tuổi ai đem dân cúc sang dù đi tàu lá che sương chẳng xa đường không ngày nước mây hôm nay cũng lan ra về đây. về hồ đi múa về đồng phố núi múa ca trên sân trang tối hay hoa đô sao trời khắp nơi chung quanh lưu lơ chào mừng hát khúc ca bà.
hạt véo con dưới hè đang mừng trôi đôi xuống bao xa xinh mời ngạt nhà hương đồng cổ lan sát về trên ngàn gió cuốn rung cây dưới hè đã đặt chìm tay về làm rất ngào hoa vàng câu ca. Bước lên trên ngàn kia nàng tiên nữ đang hái hoa trên ngàn kia nàng tiên nữ đang hái hoa trên ngàn đôi tay tiên cô hái hoa bù dung đôi tay tiên cô đi hái hoa hồng kia là hoa cúc hoa lan hoa sói hoa ban bông hoa nào đẹp hơn kia là hoa cúc hoa lan hoa sói hoa ban bông hoa nào đẹp hơn đôi núi bao xa lên ngàn hái bông hoa hai hoa đẹp đến đây khuyên bao thành đồng sự mong ban khen khuyên bao thành đồng sự mong ban khen. lộc tài cô mới ban sáng bốn phương hội họp để đám tháng này cô ban cho tiền tuồng lụa dày hồng lộc cho lắm về đây càng nhiều ban cho giải nhất sang nhiều hồng lộc cho nhiều hơn năm ái năm xưa hồng con nhang sáng cùng thời 30 mùng 1 10 hôm rằm 30 mùng 1 hôm rằm 14. Điều sớm chiều cả vàng đây khơi biên bắc rừng vàng đem cho trăm họ giàu sang đời đời cô đem cho đại phú đời đời giàu sang xuân cô đã vững tới đầu gieo mầm nhân nghĩa bắc cầu bình hoa cô đẹp như bắc cầu ngân hà ý à ý à salam thạch giá. Lễ khánh thành tổ đường chùa Phú Long, thôn Đại Phú, xã Châu Sơn đến đây đã kết thúc. Một lần nữa các nghệ sĩ xin được trân trọng cảm ơn sự hiện diện theo dõi của toàn thể bà con nhân dân, quý khách thập phương xa gần, quý tín đồ tăng ni Phật tử và quý vị khán giả. Và xin được trân trọng cảm ơn quý vị, kính chúc quý vị và gia đình có những giấc ngủ ngon. Hẹn gặp lại quý vị trong chương trình của đại lễ sáng ngày mai. Trân trọng cảm ơn rất nhiều.